Mình đang cố đội một cái mũ để che mưa lên trên đầu, nhưng mà anh ấy chắc là thôi. Còn máy ảnh thì mình treo ở đây. Tại vì xe của mình hỏng chuông nên bây giờ mình sẽ kêu ping ping mỗi lần đi qua cái ngõ nào đấy. Trang bị đầy đủ để smartphone này, có cả gương này, có cả chuông. Quãng đường đầu tiên của ngày rất êm đẹp, kéo dài vỏn vẹn có hơn 20 phút, bọn mình đã tới trung tâm của thành phố. Saint-Rémy de Provence nằm ở trung tâm của dải Alpes, nên mọi người thường đến đây mỗi khi đi vùng Provence. Nghe nói đây là nơi đã truyền cảm hứng cho nhiều nhà văn và họa sĩ vì bầu không khí ngọt ngào, yên tĩnh và tươi sáng này. Trong số đó thì người lẫy lừng nhất hẳn là Van Gogh. Ông đã vẽ hơn 100 bức sơn dầu ở vùng nông thôn xung quanh thành phố. Mọi thứ đều nhỏ xinh, với nhiều phố cổ quanh co. Xung quanh những quảng trường nhỏ giản dị dợp bóng mát, có rất nhiều cửa tiệm bán đồ nghệ thuật, tranh ảnh, đá cũ, các tiệm cà phê. Tất cả cứ bé bé xinh xinh nên tạo cảm giác rất thoải mái. Sau mấy hôm chỉ ăn đồ Pháp thì bọn mình quá thèm đồ Á luôn. Bọn mình sẽ đi mua Pokeball và mua ở hàng chuyên bán steak và burger. Cho nên là mình có hai giả thiết, đó là một, món này sẽ không ngon tại vì mình mua ở cái hàng không chuyên mà. Và hai là vì chuyên đồ ăn nhanh mà lại bán món healthy như thế này thì tức là họ rất tự tin và món này sẽ cực ngon. Vì cả hai còn dư rất nhiều sức lực nên bọn mình sẽ đạp xe theo hướng lên Bourg de Provence, là một làng cổ nằm trên dãy Alpes. Trận mặt hơi giống con chó. Em thấy nó đang hút ống hút đi. Những lúc đạp xe như thế này, không biết có thể gọi là một trạng thái thiền động không nhỉ? Kiểu mình trôi qua giữa cây cỏ và núi thì đang nhìn mình từ trên cao. Khí lạnh và mùi thơm của từng loại cây trêu chọc cái mũi tin hin của mình. Mình thấy thật nhỏ bé, thiên nhiên xung quanh bao bọc lấy mình, và mình chẳng nghĩ được đến điều gì khác ngoài con đường ở phía trước. Vì cũng hơi muộn rồi nên bọn mình sẽ không kịp đi hẳn lên làng cổ ở phía trên, mà chỉ dừng ở đây để ngắm cảnh bên dưới thôi. Bây giờ anh làm mặt nào thì em học theo nhá. Nào, chờ mặt trở lại chế độ bình thường đã. Nghiêm túc chưa? Rồi bây giờ nhìn mặt anh làm nào làm thì nhé. Sao em không biết là anh biểu cảm như thế luôn ý. Bây giờ là những sắc thái bên núi. Sắc thái bên núi. Ok. Hòa mình vào với thiên nhiên. Ok. Buồn giữa thiên nhiên. Được không? Được. Gì nữa? Phấn khích. Ok. Tức giận giữa thiên nhiên. Em không giỏi làm việc đấy. Mua về răng thôi. Trời thì mưa tầm tã và cũng đến giờ bọn mình phải về rồi. Chỉ vì một phút sao nhãng mà hai đầu gối mình vừa kiểu cưỡng hôn mặt đất luôn. Lúc nãy đang đứng yên, mình chỉ leo vội lên xe sau một chặng nghỉ thì mình mất thăng bằng và vồ xuống đất. May là chú François đã nhắc đeo găng tay cẩn thận nên mình chỉ đau tím chân thôi. Đám mèo này nằm trong bộ sưu tập 20 con mèo hoang mà một bà nhà gần đường lên núi chăm nuôi. Lâu lâu bà ấy lại ra cho chúng ăn,
nên dần dần chúng nó tập kết ở đây. Thi thoảng chúng lẻn vào nhà cô chú mình nghịch ngợm ở vườn, làm bọn sóc trốn đâu hết, thế là cô chú rất phiền lòng. Còn đây thì là mình, từ lúc ngã mình vẫn đang dỗi vì chú cứ trách mình không cẩn thận. Xin lỗi vậy nhá, đau không? Đâu? Ở bên trái hả? Đấy là câu nãy giờ anh phải hỏi đầu tiên. Tối nay chú Jack nhà gần sẽ ghé qua ăn tối, và sẽ có cả cô Marité cùng chú Philippe từ Paris đến chơi nữa. Em mèo Dali cũng đi cùng cô chú, và nó ham khám phá ngôi nhà rộng mà chẳng thèm ăn uống gì cả tối. Trái lại thì loài người đã bận bịu nói chuyện và ăn uống vô cùng no say. Tu fais quoi à l'hôpital? Alors j'étais infirmière de formation et après j'étais cadre de santé, je dirigeais un service. C'est elle qui m'a opéré. C'est vrai? Je suis pas médecin. Quelle partie? L'aile d'avion et l'aile de bateau, c'est pareil. Mine, tu vas bosser dedans? Avec. C'est bon. Ah, tu n'as pas commencé? Philippe, que c'est? Merci pour ça. C'est Jacques qui nous régale, hein? Chú Jack lại mang sang mấy chai vang đến từ vườn nho của chú. Chú làm rượu chỉ để tặng cho bạn bè, và rượu đó thì cực thanh và ngon. Mình uống cũng tương đối mà không hề đau bụng hay đau đầu tí nào, dù bình thường mình không uống được vang đỏ. Ah oui? Elle t'a pas vu mon... Avec plusieurs deuils. Ah! Elle t'a pas vu mon flamant rose? Demain. Demain, je te montre. Mais si tu veux voir le mien, il n'y a pas de problème, hein. Tu veux voir mon flamant rose, c'est ça? Oh, bah il est bon, lui, hein. Attends, je t'en prie. Regarde les cathédrales, là. Regarde le nombre d'or. Regarde la cathédrale. T'as tout lu? Oui, presque. Voilà. Le triangle d'or. J'en ai pas fini, Philippe, hein? Je peux éteindre? Et comment t'as fait? On n'était pas là? Je fais un planning de vidéo. Et ça sort tout seul. Sáng sớm, bọn mình chào tạm biệt cô Marité và chú Philippe, rồi mình phụ chú François cắt cỏ một cách vô cùng nham nhở. Non. Ah, si, t'as celui-là. Tu vois, t'as... Chú đưa bọn mình lên làng cổ Les Baux de Provence, chỗ mà hôm qua bọn mình chưa đạp xe lên được ấy. Trông mình có vẻ khá ổn và trời thì rất đẹp, nhưng thực ra thì gió ở đây siêu to. Micro của mình cũng chịu thua, thu đầy tiếng rít của gió. Làng ra đời vào đầu thời Trung Cổ, nhưng qua các di tích khảo cổ, người ta cho rằng ngay từ thời kỳ đồ đá mới trước công nguyên đã có rất nhiều dân cư sinh sống ở đây rồi, thậm chí còn sử dụng các hang động nhỏ để chôn cất người đã khuất. Vì một địa thế đặc biệt của nơi này, một vùng cao nguyên bằng phẳng trên dãy Alpi, dễ dàng quan sát xung quanh, nên nó đã luôn được chọn làm vị trí phòng thủ trong nhiều thời kỳ. Il y a beaucoup de couleurs différentes. Il y a le terrain de golf, il y a les champs d'oliviers, il y a la terre qui est bien grattée au pied des oliviers, il y a les champs qui sont jaunes. Et avec les saisons, ça évolue dans l'année.
Fos-sur-Mer. Fos-sur-Mer, c'est la zone industrielle à côté de Marseille. Ah. Le roi du monde. Gió luồn cả vào tai, vào cả nách mình luôn. May là mình luôn thủ sẵn một cái áo gió bé tí ở trong túi, áo chống cả tia UV luôn. Chiều xuống, vì hai cô chú bận có việc nên bọn mình tranh thủ đi dạo quanh chiếc vườn siêu rộng này trước khi về, nơi mà trong đợt phong tỏa vì dịch, hai cô chú thường đi dạo 30 vòng quanh vườn mỗi ngày. Le pique-nique dans les Alpilles. Ouais. Quand même, voilà, beaucoup de choses variées. Salut. Merci beaucoup. Thật may mắn vì vlog đã trở thành thói quen của mình để có thể ghi lại hết chuyến đi đặc biệt này. Những bài học, những trò đùa dài hài hước từ những người bạn lớn và mùi cây cỏ vùng Provence cứ văng vẳng mãi trong bọn mình đến cả những ngày sau này nữa.